Em ơi, cho anh hỏi Ngọc Thảo Food ở đâu ạ? Ngọc Thảo Food. Anh đặt một vé trộn với lại nãy anh có đặt rồi đó, Nguyễn Văn Lưu. Dạ. Giờ anh thanh toán. Dạ rồi. Với bao nhiêu vậy? Dạ, cái này mình chưa thanh toán hả? Chưa. Dạ, Giờ là 255 đó. 255 hả? Dạ. 255. Rồi, có 50 nè. Rồi. Dạ, Rồi đúng nha. Của mình là nào? Dạ. Của anh 2 túi. Dạ. Rồi anh Giang quay lại đây không? Đủ. Nhiều dữ ta. Cái thùng đó. Có cái nheo không? Nheo thùng mặt Có. không? Em treo cho anh treo. Nó tuột thôi. Bao nhiêu vậy? 500 ạ. Rồi. Cảm ơn nhé. Rồi. Có ăn cơm chưa con? Dạ. Dạ. Rồi. Rồi. Ok. Chúc cô nhiều sức khỏe. Đây chia phần người khác nữa. Dạ. Cảm ơn anh. Dạ.
được rồi. Cô chú còn mấy bịch Hải vào hả? Thì kêu Anh chị đang thực hiện dạ. cái này bánh cái này cũng là cô anh. Dạ. Ổ bánh mì này cũng cho nhau quay là À. nhau quay là bán riêng ấy. À đây nè. Có cái bịch nhỏ không ta? Đỏ nè. Rẻ hiểu không? Cô chú